Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Trước khi bắt đầu video thì mình cho lính đi du lịch phát xem có ra được cái minh văn huyền thoại nào không nha các bạn. Sắp tới ấy thì game sẽ cập nhật rất nhiều tướng luôn. Nếu mà theo tính toán của mình thì trong vòng 2 tháng tới là tháng 12 với tháng 1 thì game Rise Kingdom ấy sẽ cập nhật lên tới là 7 vị tướng các bạn. Wow. Một số lượng tướng mình phải nói là cực kỳ khổng lồ luôn. Và trong video này ấy, thì mình sẽ mang đến cho các bạn những cái thông tin về 7 vị tướng sắp được ra mắt và những điều mà các bạn nên chuẩn bị, hoặc là ở những vị tướng mà các bạn nên chú ý trong vòng 2 tháng tới nhá. Đầu tiên thì mình phải giải thích là đây không phải là cái dấu hiệu của game sắp sập nha anh em. Tại mình thấy có nhiều bạn hay nói là kiểu chắc game sắp sập rồi làm cú chót ra tướng ồ ạt. Nhưng mà mình nghĩ là không phải như thế. Mà vì cái đợt này ấy, thứ nhất là tháng 12 thì game sẽ ra tướng công trình với lại tướng lãnh đạo. Thì chúng ta sẽ có một con tướng công trình là Philip và sorry anh em, một con tướng lãnh đạo là Philip và 2 con tướng công trình nhá. Còn đến tháng 1 thì các bạn có nền văn minh Maya. Ôi, được một cục đá tẩy luyện ngon này. Nền văn minh Maya ấy, thì các bạn sẽ có thêm 2 vị tướng nữa. Thì mình đoán sẽ là một vị tướng tím và một vị tướng cam, cũng giống như nền văn minh gọi là Viking với nền văn minh Hy Lạp khi mà mới được ra mắt trong game. Tiếp đó chúng ta sẽ có thêm 2 tướng tím công trình nữa. Thì như vậy các bạn sẽ có đủ là 7 vị tướng sắp được ra mắt trong game. Wow. Thì ở đây mình sẽ nói trước về 2 con tướng tím đi. Các bạn cần chuẩn bị gì trước cho 2 vị tướng tím này. Để các bạn mắc một vị tướng tím trong tựa game Rise Kingdom ấy, thì các bạn sẽ cần là 440 tượng tím nha anh em. Tướng cam ấy thì các bạn cần là 690 tượng, còn tướng tím thì các bạn chỉ cần là 440 tượng thôi. Đối với những nick mà đã chơi lâu ấy thì các bạn sẽ không gặp vấn đề gì khi các bạn lên những con tướng tím. Anh em có thể thấy ở đây là mình thậm chí mình còn thừa sao, thừa tượng đến mức mình lên tất cả những con tướng tím của mình lên level 60 luôn. Để làm gì anh em? Để cho đẹp thôi chứ thực ra cũng chả để làm gì cả. Thì sắp tới game ra 2 con tướng tím công trình ấy, các bạn cần phải chuẩn bị trước cho mình 880 tượng cho 2 con tướng tím công trình mới. Lý do vì sao? Vì mình nghĩ là 2 con tướng tím công trình sẽ là 2 con tướng khá là mạnh ở giai đoạn KVK 2. Và chỉ ở KVK 2 các bạn mới lấy được 2 con tím công trình nhá. Tại vì khi lên K2 ấy, thì các bạn mới có được cái đội hình V. Chính xác hơn là game mới mở cái hệ thống vũ trang. Các bạn lấy đội hình V thì các bạn cầm tướng công trình, các bạn mới cắm cọc được. Và khi các bạn cắm cọc ấy thì những con tướng công trình nó mới ra skill. Còn tất cả những loại tướng khác, ví dụ như là tướng bộ binh, tướng kỵ binh, tướng lãnh đạo, đúng không, kết hợp hay cung đi, các bạn cầm ra trên open field ấy, các bạn cắm thì nó vẫn bắn xa nhưng mà nó không thể ra skill nha anh em. Và điểm mạnh nhất của một con tướng trong tựa game Rise Kingdom ấy, nó luôn tới từ chiêu 1, khi mà cái chiêu này sẽ gây sát thương hoặc là hiệu ứng hoặc là búp. Nên là cái việc mà không ra skill ấy là cái cặp đó nó rất yếu đấy các bạn. Nên là chúng ta cần phải chuẩn bị chọc tím cho 2 con tướng tím công trình khi mà các bạn lên KVK2. Thì 2 con tướng tím công trình này các bạn sẽ lấy từ đâu? Nhà phát hành đã thông báo rồi, đó là 2 con tướng tím công trình này nó sẽ vào chìa vàng. Nhưng mà có lẽ cũng giống như mấy con tướng cam, kiểu như là Alex này hoặc là Saladin ở K2 ấy, thì khi mới chơi những con tướng tím công trình này nó sẽ không hiện ra ở dưới. Tại vì nó chưa mở khóa mà khi lên KVK2 thì nó mới mở khóa và lúc đó các bạn mới mở được ở trong cái chìa khóa vàng. Đương nhiên đó là dự đoán của mình thôi nhá, tại vì nhà phát hành nói là sang K2 người ta mới cho các bạn lấy những vị tướng này. Thì các bạn cũng cần phải để dành một cái số lượng chìa vàng nhất định. Anh em nào chơi lâu các bạn có thể để đến 1000 chìa vàng giống như mình. Hoặc là như hôm qua kia mình có review một nick mà người ta mở được tới là 5300 cái chìa khóa vàng. Thì đó một cái lượng chìa khóa rất là lớn. Nhưng đối với những bạn mới chơi thì các bạn không thể để cái lượng chìa khóa nhiều như vậy được. Mình nghĩ là tầm khoảng 100-200 chìa khóa vàng là ok rồi, để đảm bảo là các bạn có thể triệu hồi được 2 con tướng tím đó càng sớm càng tốt. Và các bạn sẽ lên và sử dụng nó ở cái map ở KVK2. Mình tin là 2 con tướng tím công trình mới khả năng là sẽ cực kỳ mạnh. Tại vì sao? Tại vì khi ở K2 ấy, những đội quân khác trên open field chạy rất là chậm. Kết hợp với cái việc là sắp tới chúng ta không có nhập cư về KVK2 được, thì điều này sẽ khiến cho cái K2 trở nên cân bằng. Thì các bạn cứ hình dung là mấy con tôn tử này, rồi bai ba này, làm sao mà có thể vượt qua tuyến trước của địch và áp vào được mấy con công trình. Nên là 2 con tướng tím công trình mình nghĩ là nó bắn sẽ khá là lời.
thì đó các bạn cần chuẩn bị 880 tượng tím cho 2 tướng tím công trình mới nhá. Ngoài ra thì một set tím công trình chắc chắn cũng là cái lựa chọn mà anh em cần hướng đến rồi. Ở trong game thì các bạn sẽ có 2 set đồ tướng công trình nha. Có khá là nhiều đồ cộng chỉ số farm nhá. Ví dụ như chúng ta sẽ có cái đồ farm này đi, nó cũng cộng chỉ số farm anh em. Nếu mà các bạn chưa có set đồ tím cho tướng công trình thì các bạn có thể đúc set farm. Set farm này thì nó có lợi ở cái chỗ ấy, là các bạn chỉ cần mất cái xương động vật này thôi. Cái xương động vật này thì các bạn mà có những cái rương trang bị như này á thì các bạn không nên mở nha anh em. Các bạn không nên mở rương trang bị để các bạn lấy xương động vật, mà các bạn nên gọi là mở những cái rương ngẫu nhiên ấy, hoặc các bạn mở chìa pha lê nó cho. Đấy thì các bạn dùng những cái xương động vật free, các bạn gọi là lên những cái đồ farm này thì nó ngon hơn. Đấy, tóm lại là anh em không nên gọi là rèn những cái quần này nha, không nên rèn những cái món trang bị của set farm lam, mà các bạn nên hướng đến cái set tím này. Cái set tím này nó cộng chỉ số quân bao vây rất là cao nha các bạn. Nó cộng ngang với những cái món của bộ với kỵ luôn. Anh em nhìn này, cái tay nó cũng cộng ngang với bộ với kỵ nhá. Mà cái set tím công trình ấy, nó còn được một cái lợi nữa là các bạn có tăng cái tốc độ hành quân, quân bao vây. Thì cái con công trình nó đã chạy chậm rồi đúng không? Thì cái việc được tăng tốc độ hành quân, quân bao vây thì nó sẽ lợi hơn trên open field rất là nhiều. Nên anh em cũng cần phải lưu ý đó là chuẩn bị một cái set tím công trình ở giai đoạn KVK2. Và ở đây ấy, mình cực kỳ nhấn mạnh là các bạn đừng có dùng những cái rương vật liệu nha. Đó, ví dụ khi các bạn rèn những món này đi, nó yêu cầu mở những rương vật liệu này thì anh em đừng có mở nha các bạn. Những cái rương này các bạn sẽ chỉ mở để lấy 3 cái vật liệu chính là cái gỗ mun này, cái da với lại cái cục quặng này thôi các bạn. Hiện tại thì chúng ta chưa biết bộ skill của 2 con tướng tím công trình mới là như thế nào, nhưng mà tất cả những con công trình hiện tại có trong game ấy thì đều là tướng đa năng hết. Tướng đa năng có nghĩa là sao? Những con tướng đa năng ấy là cái bảng vàng này là bảng đa năng này, thì nó sẽ có cả 5 skill dùng để đánh đồng nha. Mà cũng đúng cơ, nếu mà là tướng đồn trú với rally thì làm sao làm tướng công trình được đúng không? Nên là 2 con tướng công trình mới có khả năng nó cũng sẽ là tướng đa năng, đồng nghĩa việc 5 skill đánh đồng thì sẽ khá là mạnh. Ở đây sẽ có một trường hợp mà có thể 2 con công trình mới nó sẽ phế nhá. Đó là cái skill 1 của nó không có gây sát thương. Ví dụ cái skill 1 của nó chỉ có búp cho bản thân nó đi, giống kiểu skill của con SCPO tím chẳng hạn ấy, thì mình nghĩ là nó sẽ không quá mạnh. Nhưng mà nếu skill 1 của 2 con tướng tím công trình mà gây sát thương thì có lẽ nó sẽ soán ngôi của Tôn Tử trở thành vị tướng tím ngon nhất ở giai đoạn đầu game. Chúng ta sẽ đến với 3 vị tướng tiếp theo được ra mắt vào tháng 12 này luôn nha. Thì đây là 3 vị tướng của thế hệ tướng lãnh đạo và tướng công trình. Thì chúng ta sẽ có một con tướng lãnh đạo mới là Philip. Mình đã làm một cái video rất là chi tiết về cái bộ skill cũng như là cách hoạt động của Philip rồi. Cái đặc điểm của Philip á, đó là vị tướng này có thể tăng một cái lượng sát thương rất là lớn. Tối đa thì vị tướng này có thể tăng đến 70% sát thương cho đạo quân của ông ta nha. Ngoài ra thì cái chiêu chuyên môn của Philip ấy giúp cho những vị tướng đi cùng Philip có khả năng ra chiêu chủ động 2 lần. Và các bạn sẽ chuẩn bị chứng kiến những con Gia Cát Lượng quật 2 cái vòng tròn một lần này, hoặc là những con như là Lưu Triệt bổ 2 rồng một lần là chuyện rất bình thường các bạn. Philip sẽ trở thành một con bài mình nghĩ khá là hay và thú vị. Nhưng mà mình nghĩ là trừ khi các bạn nhiều tượng thôi. Còn nếu mà các bạn ít tượng thì các bạn cũng không nên lên Philip quá sớm. Chúng ta cứ bình tĩnh các bạn. Nói chung là anh em tầm 1000 tượng đổ xuống thì các bạn cứ bình tĩnh để cho các bot test trước xem thế nào. Nhưng mình thì mình nghĩ là Philip sẽ là một con tướng khá là ngon để đưa vào những cái đội hình mà đánh từ 6 đạo trở lên đúng không? Và Philip sẽ là một con tướng búp mình nghĩ là ngon hơn Chazan rất là nhiều. Tại vì Chazan nó sẽ phụ thuộc vào việc các bạn cầm mix chup 3 loại quân nhá. Còn giả sử các bạn không cầm mix chup đi, các bạn cầm Chazan full kỵ, full cung, full bộ cũng được. Nhưng mà tự nhiên cái bộ skill của Chazan nó không tối ưu. Trong khi đó thì con Philip tướng mới ấy, các bạn cầm full kỵ này, full bộ, full cung thì nó vẫn mạnh điên anh em. Đó là một điểm cộng rất lớn của Philip, là có thể vứt vào bất cứ một đội hình nào cũng được, đi kèm với bất cứ một con tướng nào trong tựa game Royal Kingdom cũng được nha các bạn. Nên là Philip sẽ là một vị tướng anh em chú ý trong thời gian tới. Còn đối với 2 con tướng cam công trình thì mình cũng đã làm bộ skill rồi. Nhưng mà những cái video về cái bộ skill của tướng cam công trình ấy, mình thấy là có vẻ anh em không thật sự quá quan tâm. Cả nước ngoài cũng vậy luôn nhé. Mình thấy mấy ông YouTube nước ngoài làm về mấy con tướng cam công trình ấy, có vẻ các bạn cũng không hứng thú lắm. Nhưng mà hiện tại tướng công trình trong game đang bắn rất là lời. Ở đây mình đã cho anh em xem một số cái chiến báo của những con công trình nó bắn ở trong game hôm qua khi mà mình xem cái map KVK của 1606 nha anh em. Đây, ở đây các bạn thấy này, chiến báo bắn được tới là 5 triệu 2 điểm tiêu diệt, và bên kia kiếm được chỉ có 1 triệu điểm tiêu diệt thôi. Và cái tỷ lệ trao đổi lên tới là 500% nhá. Tiếp đó những chiến báo dưới này là một cái nữa là cái nick này bị spam thì vẫn rất là lời anh em, cũng gần như là 1 đổi 2,5 rồi đúng không? 106.000 thương nặng đổi 259.000 thương nặng này. Tiếp đó dưới này thì chúng ta có thêm những chiến báo nữa cũng là 1 đổi 5 anh em đúng không? 500% này.
rồi 1 đổi 3,5. Thì các bạn có thể thấy là tướng công trình trong game ấy, hiện tại kết quả chiến báo bắn rất là ngon. Và cái cặp công trình mình nghĩ là ngon nhất hiện tại sẽ là Gonzalo kết hợp với Gazamada nha. Tại hai con này nó gây sát thương trừng phạt. Ở đây thì con Gonzalo ấy, khi các bạn bắn xa ấy, các bạn sẽ gây sát thương trừng phạt và các bạn sẽ có chiêu đánh lan. Thì đây cũng là một cái điểm mà khiến nhiều người đánh giá là Gonzalo đang là con tướng công trình mạnh nhất trên Open Field. Hôm qua thì mình thấy một bạn bình luận bảo là con Gonzalo bắn xa gây sát thương 2004 là không đúng nha các bạn. Con Gonzalo này hệ số nó là 2004 nhưng mà khi bắn xa ấy, thì nó chỉ còn 1200 thôi. Đấy, nó sẽ giảm đi 50% này. Thì tức là cái sát thương của con Gonzalo là bắn xa 1200. Thì hai con tướng cam công trình mới ấy, sát thương của nó mình nghĩ cũng không quá thấp đâu. Nhưng mà các bạn phải lên một cặp nha. Tức là anh em nào mà đang muốn lên tướng công trình, đúng không? Các bạn thích Gonzalo lắm rồi thì các bạn phải lên là Gonzalo Gazamada. Còn nếu các bạn thích hai con tướng công trình mới ấy, thì các bạn phải lên một cặp nha các bạn. Các bạn đừng có lên một con công trình mới rồi một con Margaret để làm gì. Lên là lên cả cặp luôn, đúng không? Hái hoa hái cả cụm luôn anh em. Hai con tướng công trình mới mình nghĩ là sát thương rất cao và cũng có khả năng bắn lan nha. Và nó phải đi với nhau các bạn. Hai con đó đi với nhau nó mới bắn sát thương trực tiếp nhiều. Thì cái khả năng ra skill lan ấy nó mới được tối ưu trên cặp tướng công trình mới. Thì đó là cái điều mình muốn nói về ba con tướng cam mới ra. Đó là con Philip với hai con công trình. Thật sự hai con công trình tôi cũng chỉ nhớ một con là Stephen, một con là Hyundai thì vậy. Nhưng mà như mình cũng đang khá là lăn tăn về việc là có nên lên hay không. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến với nền văn minh Maya nha anh em. Nền văn minh Maya được nhà phát hành thông báo chính thức sẽ ra mắt vào tháng 1. Thì khi cái nền văn minh này ra mắt ấy, sẽ kèm thêm một cái chỉ số liên quan đến búp tầm xa nha các bạn. Mình dự đoán có thể là tăng 3% hoặc 5% sát thương tầm xa. Tại vì nếu mà tăng sát thương quân bao vây ấy, thì mình nghĩ là nó không tính là sát thương tầm xa các bạn. Nó phải là tăng sát thương tầm xa luôn. Giống như kiểu là các bạn dùng nền văn minh Ả Rập đi, đúng không? Các bạn tăng sát thương tập kết cho đội quân gây ra này. Đó thì nó mới gọi là tăng sát thương chứ. Chứ còn nếu mà tăng sát thương quân bao vây thì người ta dùng quân bao vây đánh gần thì đâu gọi là tăng sát thương tầm xa, đúng không? Đây là nền văn minh Maya sẽ là một cái nền văn minh mình dự đoán là có cái chỉ số tăng sát thương tầm xa tầm 3 đến 5%. Và đi kèm với nền văn minh mới thì các bạn sẽ có hai vị tướng mới nhá. Ở trong bức hình mà nhà phát hành nhá hàng ấy thì mình thấy là có một vị tướng nữ và một vị tướng nam. Mình đoán là tướng nữ thôi, tại vì ngoại hình như thế thì không thể nào là tướng nam được các bạn. Và khi mà hai vị tướng này ra mắt ấy thì các bạn sẽ lấy bằng cách nào thì nó cũng sẽ vào chìa khóa vàng luôn. Có nghĩa là trong thời gian tới các bạn sẽ có thêm 3 con tướng tím vào chìa vàng và một con tướng cam vào chìa vàng nhá. Chúng ta sẽ cùng xem lại về một số vị tướng tím mới được ra mắt ở những nền văn minh gần đây, như là Ai Cập chẳng hạn này. Các bạn có Imhotep. Thực ra thì con này khá là phế, mình thấy là người ta cũng chả xài mấy. Tiếp đó đến con Pericles. Con này thì mình thấy người ta cũng ít xài luôn. Tại vì về cái góc độ bộ binh ấy thì không có ai có thể ăn được tôn tử ở KVK1 anh em. Nên là hai con tướng tím mới của các nền văn minh ấy mình thấy cũng không ăn thua lắm. Ở đây có một con nữa là Bờ Giòn. Thực ra con Bờ Giòn nó cũng là bộ binh các bạn. Bờ Giòn bộ binh thì cũng không chơi lại tôn tử luôn. Tính ra là chúng ta đã có hai vị tướng là bộ binh rồi. Sau chúng ta lại có thêm một vị tướng nữa là Imhotep là cung thủ. Thì chúng ta chỉ còn thiếu một vị tướng tím mới kỵ binh thôi. Đó là mình hy vọng là chúng ta sẽ có một con tướng tím kỵ binh khi mà nền văn minh Maya được ra mắt. Thật ra thì cái vị tướng tím đi với nền văn minh ấy nó không nhất thiết phải liên quan đến chỉ số của nền văn minh nhá. Mình cũng đang thắc mắc là không biết là người Maya liệu người ta có kiểu cưỡi ngựa bắn cung nhiều không. Nhưng mà chúng ta cũng có thể hy vọng là con tướng tím từ nền văn minh Maya nó sẽ khỏe nhá. Còn đối với những con tướng cam mà mới ra ở trong các nền văn minh ấy thì mình thấy con Pierrot mới ra rất là khỏe anh em. Con Pierrot mới ra nó chẳng khác gì một cái con gọi là Alex Mini cả anh em. Bộ skill 5 chiêu đánh đồng, bảo tàng của Pierrot cũng rất là mạnh, sát thương cao cũng vượt trội hoàn toàn so với những vị tướng cam ở đầu game. Rồi tiếp đó chúng ta có Thất Mô. Thất Mô cũng là con tướng cung rất là mạnh, bắn AoE 3 mục tiêu luôn. Và ra mắt cùng với nền văn minh Ai Cập. Có lẽ thì trong ba con tướng cam từ ba nền văn minh mà mới ra mắt ấy, chúng ta còn một con nữa là con Ragnar lãnh đạo nha anh em. Con đấy thì đúng là lỏ. Con này mình không có thấy một ai xài các bạn. Đã từng có một lần mình thấy người ta dùng con Ragnar này để rally KVK1. Mình không nhớ là của bot nào, nhưng mà mình đã thấy rồi. Max skill Ragnar ở K1 để rally luôn. Và nói thật luôn là nó chả khỏe thế nào anh em. Mình thấy là các bạn rally bằng CMG ấy nó còn ngon hơn nhiều các bạn rally bằng con này. Nên là mình nghĩ con Ragnar này hơi xịt. Ragnar thì nó mới ra phiên bản Prime thì mạnh nha anh em. Thì các bạn có thể thấy là ba con tướng cam tới từ ba nền văn minh thì hai con ngon một con dở nhá. Thì mình hy vọng là con tướng cam tiếp theo tới từ nền văn minh ở Maya ấy nó sẽ là một con tướng cam mình nghĩ là ngon để anh em có thể chơi giai đoạn K1 K2. Tính ra mấy con tướng cam tới từ nền văn minh Maya ấy, chúng ta có như là Moctezuma này, rồi con Pakkan, còn ai nữa không ta? Có hai con đây anh em.
thì cả hai con này hiện tại mình nghĩ không khỏe lắm. Tôi đang nghĩ là có khi nào lại ra một con tướng cam gọi là lãnh đạo với lại giữ gìn hòa bình giống kiểu Moctezuma không nhở? Kiểu ra tướng cam đánh man với kéo man mình thấy là cũng hợp lý anh em ạ. Nhưng mà những cái nick chơi lâu mà các bạn đã lên mùa chinh phạt ấy thì thường các bạn cũng sẽ không có đầu tư vào mấy con tướng cam tới từ chìa vàng đâu. Nên là cái việc mà ra nền văn minh may ra ấy, thì chúng ta cũng gọi là tập trung cho mấy ông mà chơi tướng công trình thôi. Còn các bạn sẽ tập trung cho con Philip với hai con công trình. Còn nếu mà các bạn không ưng một cái vị tướng nào trong 7 vị tướng sắp ra mắt trong tựa game Royal Kingdom ấy thì các bạn chỉ cần gọi là skip thôi. Các bạn chờ đến khoảng tháng 2, lúc đó thì game sẽ có tướng kỵ binh gen 10, sẽ là một cái cơ hội cho anh em kỵ binh quay trở lại game, nhất là khi mà game vừa giới thiệu cái nhà thiên đỉnh kỵ binh tấn công 20%. Và video của mình đến là kết thúc rồi. Chúc các bạn chơi game vui vẻ nha, và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Nhớ ấn like nha. Bye bye.